Khởi động màn hình đập vào mắt chúng ta là một con số khổng lồ đang tăng tốc không phanh, 1,76 nghìn tỷ. Đây không phải là ngân sách một quốc gia, cũng không phải là tổng số dòng code của một tập đoàn công nghệ. Đây là số lượng tham số ước tính nằm bên trong bộ não của siêu mô hình trí tuệ nhân tạo GPT-4. Ngày nay, khi nhắc đến sức mạnh của các siêu AI tân tiến nhất trên thế giới, từ GPT-4, Cloud Opus cho đến Gemini, giới công nghệ luôn khoe khoang về những con số nghìn tỷ này. Nhưng hãy dừng lại một chút và tự hỏi thử là tham số thực chất là cái gì? Khi bạn gõ một câu hỏi tiếng Việt, máy móc có đang lục lọi trong 1,76 nghìn tỷ từ vựng, hay nó đang lật dở 1,76 nghìn tỷ quy tắc ngữ pháp để ghép chữ trả lời bạn? Sự thật là AI không hề làm những điều đó. Khái niệm tham số hoàn toàn khác xa với những gì chúng ta thường trực giác hình dung. Và trong video này, chúng ta sẽ bóc tách nó xem sao nha. Nhiều người trong chúng ta vẫn lầm tưởng rằng bên trong não bộ của một AI như ChatGPT là một thư viện dữ liệu khổng lồ. Một siêu ổ cứng chứa bản copy của toàn bộ Wikipedia, hàng tỷ bài báo kho sách của nhân loại và những hình ảnh được nhồi nhét vào trong đó. Họ nghĩ rằng mỗi khi bạn đặt câu hỏi, AI chỉ đơn giản là đang lướt qua siêu ổ cứng này, tìm kiếm từ khóa và copy-paste câu trả lời ra màn hình. Nhưng sự thật lại hoàn toàn trái ngược. Nếu bạn tháo tung bộ não của một mô hình AI tân tiến nhất hiện nay, bạn sẽ không tìm thấy bất kỳ một chữ cái tiếng Việt nào, không có một file văn bản nào, cũng chẳng có bức ảnh nào được cất giấu ở đó cả. Thay vào đó, toàn bộ tri thức của thế giới, từ cách viết một bài thơ cho đến cách giải một phương trình lượng tử, đều đã được băm nhỏ, nghiền nát và nén lại thành một thứ duy nhất. Đó là những con số thập phân vô tri vô giác. Hàng nghìn tỷ con số thập phân nằm xếp lớp lên nhau. Và cứ mỗi một con số thập phân như thế này, trong khoa học máy tính chúng ta gọi nó là một tham số. Để dễ hình dung nhất nha, hãy tưởng tượng toàn bộ siêu trí tuệ AI này thực chất chỉ là một bàn điều khiển âm thanh khổng lồ nằm trong một studio thu âm. Nhưng trên bàn mixer này, bạn sẽ không tìm thấy các núm vặn để chỉnh âm lượng hay tiếng bass. Thay vào đó, nó có 1,76 nghìn tỷ cái núm vặn khác nhau. Mỗi một núm vặn kiểm soát một đặc tính vô cùng vi mô của tri thức nhân loại. Giờ bạn hãy nhìn thật kỹ vào một núm vặn duy nhất xem sao. Nếu bạn xoay nó sang trái, độ chính xác của ngữ pháp tiếng Việt có thể sẽ thay đổi. Nếu bạn xoay một núm vặn khác sang phải, sự hiểu biết về vật lý lượng tử của mô hình sẽ được kích hoạt. Thậm chí có những núm vặn siêu nhỏ chỉ dùng để điều chỉnh sự hài hước hay sự đồng cảm trong câu chữ. Và quá trình huấn luyện AI mà bạn thường nghe báo đài nhắc tới, thực chất chỉ là việc các siêu máy tính tự động xoay 1,76 nghìn tỷ cái núm vặn này, nhích từng mm một, lặp đi lặp lại hàng triệu lần, cho đến khi câu trả lời cuối cùng đưa ra trở nên hoàn hảo. Để thực sự hiểu cách máy tính vặn 1,76 nghìn tỷ cái núm kia như thế nào, chúng ta hãy tạm quên ChatGPT đi và quay về vạch xuất phát, một bộ não AI sơ khai nhất, ngốc nghếch nhất, chỉ có duy nhất một núm vặn. Các bạn hãy tưởng tượng, chúng ta cần AI giải một bài toán đơn giản, đó là dự đoán giá của một căn nhà dựa trên diện tích của nó. Trên màn hình của các bạn là dữ liệu thực tế, trục ngang là diện tích, trục dọc là giá tiền. Mỗi dấu chấm sáng này là một căn nhà có thật. Và để dự đoán, AI của chúng ta sẽ vẽ ra một đường thẳng. Nhưng hãy nhìn xem, ban đầu nó hoàn toàn sai lệch. Đường thẳng cắm chúi xuống đất, không hề đi theo quy luật của đám mây dữ liệu. Và đây là lúc phép màu của học máy xuất hiện. Khi chúng ta bắt đầu xoay chiếc núm vặn duy nhất đó, độ dốc của đường thẳng thay đổi. Nó nhích dần, nghiêng dần lên trên, rà soát qua các điểm ảnh, cho đến khi nó xuyên qua chính giữa trung tâm của đám mây dữ liệu. Và rồi nó đã tìm ra quy luật. Chiếc núm vặn điều khiển độ dốc đó trong toán học chính là một tham số. Bằng việc tìm ra độ dốc hoàn hảo nhất, AI đã học được cách định giá nhà. Và bây giờ, từ một tham số này, hãy tưởng tượng bạn nhân nó lên 1,76 nghìn tỷ lần xem sao. Độ dốc mà chúng ta vừa thấy thực chất mới chỉ là một nửa của câu chuyện. Trong kỹ thuật lõi của AI, chiếc núm vặn điều khiển độ dốc này có một cái tên chính thức, đó là trọng số hay tiếng Anh là weight. Nó đóng vai trò quyết định xem một luồng thông tin đầu vào có mức độ quan trọng là bao nhiêu. Tuy nhiên, nếu chỉ xoay nghiêng, đường thẳng của chúng ta sẽ luôn bị kẹt cứng tại góc tọa độ 0, và nó sẽ thất bại nếu đám mây dữ liệu nằm tít ở trên cao. Để cỗ máy có thể nhấc bổng đường thẳng này lên hoặc dìm nó xuống, chúng ta cần chiếc núm vặn thứ hai. Và chiếc núm vặn này được gọi là độ lệch hay bias. Ghép hai mảnh ghép này lại, cỗ máy AI của chúng ta hoạt động dựa trên một phương trình kinh điển, đó là Y bằng V kép nhân X cộng B. Trọng số V kép tạo ra góc nghiêng, còn độ lệch B xác định vị trí. Bất kể đó là một AI dự đoán giá nhà đơn giản hay là một siêu mô hình như GPT-4, thì tham số chính là từ gọi chung cho hai thành phần này.
Việc AI học suy cho cùng chỉ là xoay V kép và B cho đến khi chúng đạt tỷ lệ vàng. Một phương trình y bằng V kép nhân x cộng B với hai chiếc núm vặn chỉ đủ sức để giải quyết những bài toán vô cùng đơn giản như dự đoán giá nhà. Nhưng làm thế nào để cỗ máy có thể làm thơ, phân tích hàng triệu dữ liệu y tế phức tạp hay sáng tạo nghệ thuật đây nhỉ? Lời giải nằm ngay bên trong chính hộp sọ của chúng ta. Các bạn hãy nhìn vào một tế bào thần kinh sinh học. Nó nhận tín hiệu từ các nhánh ở một đầu xử lý thông tin và truyền đi ở đầu còn lại. Lấy cảm hứng từ kiệt tác này của tạo hóa, các nhà khoa học đã tạo ra tế bào thần kinh nhân tạo. Hãy tưởng tượng, chúng ta gói gọn phương trình y bằng V kép nhân x cộng B ban nãy vào bên trong một quả cầu phát sáng. Và điều kỳ diệu thực sự sẽ xảy ra khi chúng ta nhân bản nó lên. Hàng ngàn quả cầu được xếp thành nhiều lớp và kết nối chằng chịt với nhau, tạo thành một mạng lưới neuron nhân tạo. Lúc này, mỗi một sợi dây kết nối giữa hai quả cầu đóng vai trò chính là một trọng số. Dữ liệu chảy qua sợi dây nào có trọng số càng lớn, tín hiệu đó càng được ưu tiên. Còn bên trong mỗi quả cầu chứa đựng một độ lệch, hoạt động như một công tắc kích hoạt. Thay vì hai chiếc núm vặn, giờ đây chúng ta có một mạng lưới hàng ngàn sợi dây, hàng ngàn quả cầu. Dữ liệu thô đi vào từ bên trái, lan truyền qua các màng lọc này, được tinh chỉnh bởi các trọng số và xuất ra một kết quả hoàn hảo ở bên phải. Mạng lưới các quả cầu phát sáng trông rất giống khoa học viễn tưởng, nhưng sự thật là bên trong chip silicon của máy tính không hề có quả cầu hay sợi dây nào được vẽ ra cả. CPU và GPU rất ghét việc phải dò dẫm theo từng sợi dây đồ thị phức tạp. Để máy tính có thể xử lý hàng nghìn tỷ phép tính cùng một lúc, các kỹ sư phần mềm đã làm một việc cực kỳ thông minh. Đó là họ đập phẳng toàn bộ mạng lưới này ra. Các bạn hãy nhìn kỹ nha, hàng triệu sợi dây trọng số đan chéo nhau kia, giờ đây được bóc tách, bẻ thẳng và xếp gọn gàng vào trong một bảng lưới khổng lồ. Trong toán học, cái bảng chứa đầy những con số thập phân này được gọi là một ma trận. Tương tự như vậy, các độ lệch nằm trong quả cầu cũng được rút ra và xếp thành một cột dọc. Và đây, thưa các bạn, đây chính là hình hài thật sự của AI khi nó nằm trong thanh giam của máy tính. Nó không phải là một bộ não sinh học, nó thực chất là những ma trận khổng lồ. Khi bạn gửi một tin nhắn cho ChatGPT, chữ viết của bạn cũng được biến thành một ma trận. Và cái việc mà AI suy nghĩ để trả lời bạn, thực chất chỉ là việc siêu máy tính lấy ma trận chữ viết của bạn, nhân với ma trận trọng số rồi cộng với ma trận độ lệch. Một phép nhân ma trận khổng lồ diễn ra trong chớp mắt. Đó là lý do vì sao AI cần đến những chiếc card đồ họa, bởi vì GPU chính là những cỗ máy sinh ra chỉ để nhân ma trận với tốc độ bàn thờ. Bây giờ, có một câu hỏi khổng lồ được đặt ra. Siêu máy tính làm thế nào để biết phải điền con số thập phân nào vào hàng nghìn tỷ ô ma trận kia? Nó không thể đoán mò, vì số lượng tổ hợp còn lớn hơn cả số nguyên tử trong vũ trụ. Để định hướng cho cỗ máy, các nhà khoa học sử dụng một khái niệm gọi là hàm mất mát hay loss function. Bạn có thể hiểu đơn giản, đây là một thước đo toán học giúp AI biết được hiện tại nó đang sai đến mức độ nào. Hãy tưởng tượng chúng ta biến đổi toàn bộ sai số của AI thành một địa hình thung lũng không gian 3 chiều. Những đỉnh núi cao chót vót màu đỏ là nơi AI đang trả lời hoàn toàn sai. Còn dưới tận cùng đáy thung lũng màu xanh là vùng đất của sự hoàn hảo, nơi sai số bằng 0. Và đây là cốt lõi của mọi trí tuệ nhân tạo, thuật toán gradient descent. Việc huấn luyện AI thực chất giống như thả một viên bi phát sáng lên đỉnh của thung lũng này. Tại mỗi một vị trí, viên bi sẽ đo lường độ dốc của mặt đất xung quanh nó và tự động lăn xuống phía thung lũng. Cứ mỗi nhịp lăn xuống của viên bi, cỗ máy lại vặn hàng nghìn tỷ cái núm tham số một chút xíu. Nó cứ lăn mãi xuyên qua các vách núi của dữ liệu cho đến khi chạm được tới điểm trũng nhất. Khi viên bi dừng lại ở đáy thung lũng, mạng neuron của chúng ta đã chính thức học xong. Một viên bi lăn xuống thung lũng để tìm ra một vài tham số tối ưu. Khái niệm đó rất hoàn hảo cho những bài toán đơn giản. Nhưng trí tuệ và ngôn ngữ của loài người thì không phải là một đường thẳng. Nó là sự đan xen phức tạp của logic, của sự sáng tạo của toán học và nghệ thuật. Để cỗ máy có thể nhốt được sự phức tạp khổng lồ này, vài ngàn hay vài triệu tham số là không bao giờ đủ. Chúng ta cần một sự bùng nổ về số lượng. Đây chính là nền tảng của một khái niệm cốt lõi trong kỷ nguyên AI. Đó là định luật mở rộng hay scaling law. Hãy nhìn vào sự tiến hóa này xem sao. Bắt đầu với một mô hình có kích thước 7 tỷ tham số. Khối lập phương này đã đủ sức để viết email hay lập trình cơ bản. Nhưng khi chúng ta nhân rộng không gian ma trận lên gấp 10 lần, ta có khối kiến trúc 70 tỷ tham số, một bộ não đủ sức vượt qua các kỳ thi đại học phức tạp của con người. Và nếu chúng ta tiếp tục mở rộng thì sao nhỉ? Màn hình của bạn thậm chí không đủ chỗ để chứa nó. Khối siêu kiến trúc khổng lồ này đại diện cho 1,5 nghìn tỷ tham số.
kích thước ước tính của những bộ não siêu việt như GPT-4. Theo định luật scaling law, khi số lượng tham số đủ lớn thì một điều kỳ diệu sẽ xảy ra, lượng biến đổi thành chất. Máy móc không chỉ đơn thuần là ghi nhớ từ vựng nữa, mà các ma trận bắt đầu tự nảy sinh ra khả năng suy luận. Khi khối siêu kiến trúc hàng nghìn tỷ tham số này hoạt động, điều gì thực sự diễn ra bên trong đây nhỉ? Hãy nhớ lại, con người chúng ta bị giới hạn sinh học. Chúng ta chỉ có thể nhìn và cảm nhận thế giới trong không gian 3 chiều không hơn không kém. Nhưng trí tuệ nhân tạo lại nhìn nhận vạn vật trong một không gian đa chiều, có thể lên tới 10.000 chiều. Mỗi một từ ngữ bạn gõ vào ChatGPT không được máy tính hiểu như một bức tranh hay một đoạn âm thanh. Nó lập tức được mã hóa thành một tọa độ lơ lửng trong không gian vô tận này, một kỹ thuật cốt lõi mà các kỹ sư AI gọi là word embedding. Và đây là lúc hàng nghìn tỷ tham số bắt đầu màn trình diễn thực thụ của mình. Các ma trận trọng số lúc này hoạt động như những cỗ máy bẻ cong không gian. Chúng liên tục nhân ma trận, kéo giãn, ép nén và xoay vòng các từ vựng của bạn từ chiều không gian này sang chiều không gian khác. Chúng nhào nặn ngữ nghĩa, kéo những từ có liên quan lại gần nhau và đẩy những từ vô nghĩa ra xa nhau. Bộ não sinh học của bạn không thể nào hình dung nổi một không gian 10.000 chiều trông ra sao. Nhưng đối với AI, đó là bản đồ tư duy hoàn hảo nhất, là nơi duy nhất nó có thể thấu hiểu được sự phức tạp trong ngôn ngữ của loài người. Ma trận và không gian 10.000 chiều nghe có vẻ giống như một phép thuật viễn tưởng, nhưng đến cuối cùng, mọi thứ đều phải tuân theo định luật của vật lý. Vậy hàng nghìn tỷ con số thập phân này thực sự đang cư ngụ ở đâu? Hãy thoát khỏi những lý thuyết trừu tượng và nhìn vào bề mặt của một phiến silicon. Đây là trung tâm đầu não của kỷ nguyên AI, là một siêu chip đồ họa GPU. Dưới góc độ phần cứng máy tính, một con số thập phân hay một tham số không hề lơ lửng trong không trung. Nó là sự kết hợp của các bóng bán dẫn, đóng và mở để tạo ra một chuỗi gồm 16 con số 0 và 1. Khối 16 bit này tương đương với 2 bài bộ nhớ. Nghe thì có vẻ vô cùng nhỏ bé, nhưng hãy làm một phép toán. Khi bạn nhân hai byte này với 1,76 nghìn tỷ tham số của GPT-4, bạn sẽ cần tới hơn 3.500 GB hay khoảng 3,5 TB RAM siêu tốc chỉ để chứa nguyên vẹn cái bộ não này. Và nên nhớ nha, chúng ta chưa hề nói đến lượng RAM khổng lồ cần thêm để máy tính có thể bắt đầu suy nghĩ. Đó là lý do vì sao không một chiếc máy tính cá nhân hay điện thoại nào trên thế giới có thể chạy nổi một siêu mô hình như vậy. Chúng đòi hỏi hàng ngàn siêu chip đồ họa ghép nối với nhau trong những trung tâm dữ liệu khổng lồ ngốn điện ngang với cả một thành phố. Với yêu cầu hàng terabyte về RAM, rõ ràng bạn không thể mang ChatGPT về chạy offline trên chiếc máy tính cá nhân của mình được. Nhưng điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta có thể nén bộ não khổng lồ đó lại nhỉ? Và chào mừng các bạn đến với phép thuật tối thượng của giới kỹ sư AI, đó là lượng tử hóa mô hình hay quantization. Hãy nhìn vào một tham số thực tế xem sao. Ban đầu, nó là một số thập phân siêu chính xác, ví dụ như 3,1415925. Sự chính xác tuyệt đối này tiêu tốn của bạn 16 bit bộ nhớ cho mỗi một tham số. Nhưng các kỹ sư phát hiện ra một sự thật thú vị là AI không cần phải chính xác đến mức tuyệt đối để trở nên thông minh. Nếu chúng ta nhẫn tâm cắt bỏ đi phần đuôi dài ngoằng kia và chỉ giữ lại con số 3,14, tham số này giờ đây bị ép xuống chỉ còn tốn 4 bit bộ nhớ, kích thước giảm đi tới 4 lần. Tất nhiên, sự đánh đổi là có thật. Cỗ máy có thể sẽ ngu ngơ đi một chút xíu, mất đi một vài % độ sắc bén trong suy luận. Nhưng bù lại, từ một siêu AI đòi hỏi nguyên một trung tâm dữ liệu ngốn điện, giờ đây, một bộ não ngôn ngữ khổng lồ 30 GB hoàn toàn có thể chạy mượt mà ngay trên thanh RAM 8 GB của chiếc máy tính bạn đang dùng. Chúng ta đã thiết kế ra các lớp mạng neuron. Chúng ta viết ra thuật toán gradient descent để cỗ máy tự lăn tìm điểm đáy. Và chúng ta cũng tìm ra cách lượng tử hóa để nén nó vào những chiếc laptop. Chúng ta tạo ra mọi viên gạch nền móng. Nhưng có một sự thật khiến ngay cả những kỹ sư hàng đầu tạo ra GPT hay Cloud cũng phải rùng mình. Đó là khối ma trận khổng lồ này là một hộp đen tuyệt đối. Hãy tưởng tượng bạn đang nhìn vào 1,5 nghìn tỷ con số đang hoạt động. Chúng ta biết chính xác thuật toán để chúng tự động cập nhật giá trị. Thế nhưng, khi quá trình huấn luyện kết thúc, những con số này mang ý nghĩa gì thì không một ai trên thế giới biết được. Bạn không thể mổ xẻ ma trận này và chỉ ra rằng tham số thứ 8 tỷ 400 triệu này chính là khái niệm về quả táo, hay cụm 10 tham số góc kia chịu trách nhiệm cho sự đồng cảm. Trí thức của nhân loại đã bị mã hóa thành một mớ hỗn độn của các con số thập phân đan xen vào nhau một cách không thể gỡ rối. Chúng ta đã tạo ra một bộ não nhân tạo vĩ đại, nhưng chớ trêu thay, chúng ta lại không thể đọc được suy nghĩ của chính thứ sinh vật mà mình vừa tạo ra. Chúng ta đã đi cùng nhau một chặng đường rất dài.
Từ một chiếc núm vặn điều khiển độ dốc của một đường thẳng, cho đến những ma trận toán học nằm sâu trong siêu chip đồ họa, và cuối cùng là một hộp đen khổng lồ mà con người không thể thấu hiểu. Đến đây, có lẽ bạn đã nhận ra một sự thật, đó là tham số không phải là phép thuật gì cao siêu cả. Mạng neuron thì không có linh hồn. Ở tầng vật lý cơ bản nhất, AI chỉ là những con số thập phần vô tri vô giác, liên tục được nhân lên và cộng lại hàng tỷ lần mỗi giây. Nhưng trong triết học và khoa học phức hợp có một nguyên lý gọi là sự trỗi dậy, hay chúng ta thường quen gọi là lượng biến đổi thành chất. Khi bạn kết nối 1,76 nghìn tỷ con số vô tri đó lại với nhau bằng toán học tối ưu, sự kỳ diệu đã thực sự xảy ra. Khối ma trận đó bắt đầu biết suy luận, biết làm thơ, biết lập trình và biết thấu hiểu. ChatGPT, Claude hay Gemini là những đại diện ưu tú nhất của kỷ nguyên này, và chúng cũng chính là minh chứng vĩ đại nhất cho việc khi toán học được đẩy đến giới hạn vô cực, nó sẽ khai sinh ra trí tuệ. Bạn đã vừa đi qua một hành trình bóc tách sự thật cốt lõi nhất của trí tuệ nhân tạo, từ một đường thẳng đơn điệu cho đến những ma trận không gian đa chiều và sức mạnh của lượng tử hóa. Tham số không phải là phép màu nào cả. Nó là biểu tượng rực rỡ nhất của toán học và kỹ thuật phần mềm được đẩy đến giới hạn của sự vô cực. Nếu bạn thấy video này thực sự mở ra cho bạn một góc nhìn mới và bạn muốn tiếp tục cùng tôi giải mã những hệ thống kiến trúc phức tạp nhất của thế giới công nghệ, hãy để lại một lượt đăng ký và đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.